mèo kinh. Giảm cho giảm. Dừng một phát là nắng nặng. Hôm nay chắc không rét bằng hôm qua. Hôm nay nó nặng gió. Hôm nay dễ đi gió. Gió là dễ chịu. Ra ngoài. Con mèo kêu. Mèo mèo. Nào nếu mà kêu à? Đưa hai con mèo. Con mèo bắt chuột, con mèo kia là con mèo cảnh này.
nó bọc nó ít thì cứng. Cái này ngại cái cổ này, gốc này này, đấy, này, cái chú Mỹ này, nó có chú Mỹ này,